Phiên bản máy cắt nhôm 2 đầu 08S cao cấp nhất trên thị trường hiện nay đang có những công nghệ gì? Anh em hãy cùng quan sát nhé. Hệ thống piston kẹp được trang bị là piston đúc hoàn toàn. Khung bệ máy được thiết kế cực kỳ chắc chắn với 8 chân bệ đỡ được thiết kế rất là to, cực kỳ lớn và bền bỉ, ổn định. Bảng điều khiển được Việt hóa hoàn toàn với công nghệ mới, có thêm nút góc bắt đầu. Hệ thống thép lập là dày chuẩn 0,5 ly. Được trang bị piston dầu và piston khí đẩy lưỡi vô cùng ổn định và chắc chắn. Hệ thống piston chuyển góc nằm ở trung tâm đầu máy. Được trang bị công suất motor là 3 kW trên mỗi đầu máy, cả hai đầu máy là 6 kW. Khe giá lưỡi được thiết kế cực kỳ nhỏ